Xin chào các bạn. Biên giới giữa Mỹ và Canada chính là đường biên giới quốc tế dài nhất thế giới, với tổng khoảng cách lên tới 8.891 km, bắt đầu từ Đại Tây Dương đến Thái Bình Dương, thậm chí tới cả Bắc Băng Dương. Nó đi qua rất nhiều dạng địa hình khác nhau, từ những đô thị sầm uất đến vùng nông thôn thưa thớt, từ đồi núi, rừng rậm đến sông hồ, từ thảo nguyên bán khô hạn đến khu vực băng giá ở vùng Bắc Cực. Không chỉ là một ranh giới địa lý, đây còn là biểu tượng của mối quan hệ hòa bình, hợp tác và tin cậy giữa hai quốc gia láng giềng trong suốt hơn 2 thế kỷ. Trải qua nhiều hiệp ước, từ năm 1783 đến năm 1908, biên giới này đã được xác lập, phân định và gìn giữ không cần đến chiến tranh hay đối đầu quân sự. Nó không chỉ là một đường phân cách mà còn là minh chứng sống động cho khả năng giải quyết tranh chấp bằng ngoại giao và tôn trọng lẫn nhau. Tuy nhiên, sự phân chia ấy cũng tạo nên những đặc điểm đặc biệt. Rõ là lãnh thổ của Mỹ nhưng lại nằm gần với Canada hơn phần còn lại của đất nước. Hay có những khu vực đã bị một làn ranh vô hình chia đôi, tạo nên những câu chuyện đầy thú vị về số phận của một vùng đất được quyết định hoàn toàn trên bàn đàm phán. Vậy biên giới Mỹ và Canada còn điều gì kỳ lạ? Trong video hôm nay, các bạn hãy cùng chúng mình tìm hiểu về chủ đề này nha. Lịch sử hình thành đường biên giới. Vào năm 1783, sau những năm dài khói lửa thì Hợp Trung Quốc Mỹ chính thức giành độc lập. Theo Hiệp ước Paris, đế quốc Anh phải từ bỏ chủ quyền đối với 13 thuộc địa ở bờ Đại Tây Dương, trong khi ranh giới với phần còn lại sẽ bắt đầu từ cực Tây Bắc qua sông Connecticut, đi về phía Tây theo vĩ tuyến 45 độ tới sông Saint Lawrence, sau đó đi qua hồ Ontario, hồ Huron và hồ Superior, rồi theo sông Pigeon qua một loạt hồ nước, đến sông Rainy và dừng ở điểm cực Tây Bắc của hồ Wood. Từ đây ranh giới đi thẳng về phía Nam cho đến khi gặp sông Mississippi. Đến năm 1803, nước Mỹ tiếp tục mở rộng đôi cánh khi mua lãnh thổ Louisiana từ Pháp, khiến cho mối quan hệ giữa Washington và Paris ngày càng thắt chặt. Trái lại, tình hình với London vốn đã xấu, nay càng trở nên tồi tệ hơn, rồi cuối cùng bùng phát thành chiến tranh, kéo dài từ tháng 6 năm 1812 đến tháng 2 năm 1815. Sau khi hòa bình được nối lại, hai bên quyết định đàm phán lại biên giới. Theo Hiệp ước 1818, Mỹ và Anh trao đổi lãnh thổ và thiết lập ranh giới mới dọc theo vĩ tuyến 49 độ từ hồ Wood ở phía đông đến dãy núi Rocky ở phía tây. Hai nước cũng chấp thuận sẽ cùng chiếm đóng xứ Oregon. Nó có phía bắc là vĩ tuyến 54 độ 40 phút, phía nam là vĩ tuyến 40 độ, còn phía đông giáp với dãy Rocky và phía tây là bờ biển Thái Bình Dương. Theo thời gian, vấn đề kiểm soát xứ Oregon ngày càng gây tranh cãi, nhất là khi hàng loạt người Mỹ bắt đầu di cư vào thập niên 1840. Nhiều người có tư tưởng bành trướng đã thúc giục việc chiếm lấy toàn bộ vùng đất này, nhưng chính phủ Mỹ không muốn mở ra một cuộc chiến tranh với đế quốc Anh và hai bên một lần nữa ngồi vào bàn đàm phán. Đến năm 1846, Hiệp ước Oregon đã được ký kết. Theo đó, biên giới của hai bên sẽ được kéo dài về phía Tây dọc theo vĩ tuyến 49 độ và riêng đảo Vancouver vẫn thuộc về Anh. Đến năm 1867, Mỹ mua Alaska từ tay đế quốc Nga và có thêm biên giới với Canada ở phía Tây Bắc. Nó bắt đầu từ lối vào của kênh Portland, đi về phía Bắc cho đến vĩ tuyến 56 độ Bắc, rồi theo đỉnh của các ngọn núi song song với bờ biển cho đến điểm giao nhau của kinh tuyến 141 độ Tây. Ngoài ra, Mỹ và Canada còn có một số lần điều chỉnh biên giới thông qua các hiệp ước khác nhau, với lần cuối cùng diễn ra vào năm 1908. Khi ấy, nhiều đoạn chưa được đo đạc chính xác, nhiều cột mốc đã mất dấu cũng như bị phá hủy do thiên nhiên hoặc là con người, nên hai bên đã khảo sát và đánh dấu lại để lập bản đồ chi tiết. Họ cũng thành lập Ủy ban Biên giới Quốc tế nhằm bảo trì ranh giới, giải quyết các tranh chấp nhỏ và thực hiện giao tiếp định kỳ. Từ đó cho đến nay, biên giới Mỹ-Canada gần như không có gì thay đổi. Đường cắt dài nhất thế giới. Biên giới Mỹ-Canada có tổng chiều dài 8.891 km, đi qua 13 tiểu bang của Mỹ cùng với 7 tỉnh và một lãnh thổ của Canada. Nó trải dài từ Maine đến Alaska, đi qua đại dương, đất liền và cả những vùng hoang dã còn nguyên sơ. Nhưng thay vì chỉ là một đường kẻ vô hình trên bản đồ, phần lớn biên giới lại thể hiện rõ trong thực địa dưới dạng một dải rừng bị chặt dụi, gọi là The Slash, tức là đường cắt. Nó rộng khoảng 6 mét và như một vết cắt thẳng giữa thiên nhiên. Đường cắt này được tạo ra từ thế kỷ 19 khi biên giới phía Tây được xác định theo vĩ tuyến 49 độ Bắc. Để đánh dấu rõ ràng thì cây cối đã bị chặt sạch và hàng nghìn cột mốc đã được dựng dọc theo đó. Nhưng do chưa có GPS nên việc đo đạc thủ công khiến cho đường biên thực tế bị lệch khỏi vĩ tuyến gốc, tạo thành những đoạn gấp khúc có khi chênh tới 90 mét.
Việc duy trì The Slash được thực hiện bởi Ủy ban Biên giới Quốc tế với ngân sách khoảng 1,4 triệu đô la mỗi năm, trong đó mỗi người dân của Mỹ đóng góp 0,5 cent một năm và cứ mỗi 6 năm thì con người lại quay lại để dọn sạch cây cỏ mọc lên, đảm bảo đường biên không bao giờ bị che khuất. Ở các khu vực dân cư, biên giới được đánh dấu bằng các biển báo, tượng đài, rào chắn vật lý và đường bộ. Trong khi tại các khu rừng sâu ở Montana, Idaho, Washington hay là British Columbia, The Slash vẫn nổi bật và có thể nhìn rõ từ vệ tinh. Đó không chỉ là một đường ranh chính trị mà còn là biểu tượng hữu hình của sự đồng thuận và hòa bình kéo dài hàng thế kỷ giữa hai quốc gia. Bên cạnh đó, do biên giới giữa hai nước kéo dài tới 8.891 km nên phần lớn không có sự hiện diện của quân đội hay là cảnh sát. Tuy nhiên, tại các cửa khẩu chính thức, việc kiểm soát vẫn được duy trì nghiêm ngặt để bảo đảm an ninh và quản lý giao thông. Còn ở những khu vực hoang dã thì chính phủ Mỹ đã cho triển khai hệ thống Slash Camera Pole. Nó bao gồm nhiều cột camera không dây, được ngụy trang như một đèn đường và sử dụng năng lượng mặt trời. Chúng hoạt động trong mọi điều kiện thời tiết, đồng thời có thể phân biệt người, xe và động vật hoang dã, từ đó giúp ngăn chặn buôn lậu và vượt biên trái phép. Hệ thống Slash Camera Pole được đưa vào hoạt động từ năm 2020 khi dịch Covid-19 đang bắt đầu lan rộng. Các địa điểm bị chia đôi. Do biên giới giữa Mỹ và Canada chủ yếu được phân chia trên bản đồ với hai đoạn dài chạy dọc theo vĩ tuyến nên có nhiều khu vực dù gắn kết về địa lý nhưng trên thực tế đã bị chia đôi và tạo ra những câu chuyện dở khóc dở cười. Nằm tại tiểu bang Maine của Mỹ, Escort Station là một ngôi làng nhỏ, tưởng chừng không có gì đặc biệt nhưng nó lại sở hữu mã vùng điện thoại 418, tương tự như tỉnh Quebec của Canada. Lý do là trong quá khứ, nơi đây từng là một phần của thị trấn Pohenegamook thuộc Canada, cho đến khi đường biên giới được vạch ra và chia cắt ngôi làng này thành hai nửa. Hiện nay, vùng đất của Canada có dân số 2.481 người, còn phía bên Mỹ chỉ vỏn vẹn có 4 người sinh sống và chỉ hiện diện ở đây vào mùa hè, đồng thời phải tuân thủ theo giờ làm việc của các trạm kiểm soát biên giới. Cụ thể thì sau 5 giờ chiều thứ Sáu, cư dân Escort Station không thể rời đi cho đến 8 giờ sáng thứ Hai. Bất kỳ ai muốn đi lại hợp pháp sau giờ làm việc sẽ phải đi trên hàng trăm dặm đường khai thác gỗ tư nhân qua rừng Bắc Maine, vốn rất khó đi vào mùa xuân và gần như không thể tiếp cận vào mùa đông vì tuyết rơi dày đặc. Nhưng vào tháng 10 năm 2002, một cư dân Pohenegamook tên là Michelle Jabert đã bị hai sĩ quan biên phòng Mỹ bắt giữ khi cách biên giới Canada chỉ 10 mét. Anh ta lái xe qua Escort Station để mua nhiên liệu cho xe tải của mình, nhưng lại đi vào bằng một trạm hải quan đã đóng cửa và không khai báo đang nhập cảnh vào Mỹ. Sau khi ở trong nhà tù Liên bang Mỹ hơn một tháng, Michelle Jabert đã được thả và được phép trở về Canada với số tiền bảo lãnh là 5.000 đô la. Đến tháng 3 năm 2003, anh ta chính thức nhận tội tại Tòa án Liên bang Mỹ về tội danh vượt biên bất hợp pháp. Bản án của Michelle Jabert là một thỏa thuận nhận tội có nội dung đã thụ án 35 ngày trong tù, 2 năm quản chế và không bị phạt tiền. Bộ trưởng Ngoại giao Mỹ khi đó là ông Colin Powell đã gọi vụ việc là đáng tiếc trong chuyến thăm đến Canada. Một nơi khác cũng bị chia cắt là thị trấn Stansted ở Quebec của Canada, trong khi phía nam là Derby Line, một ngôi làng thuộc tiểu bang Vermont của Mỹ. Đối với nhiều người dân, hai cộng đồng này gần như là một khi họ ăn uống tại nhà hàng bên này và sử dụng hồ bơi ở bên kia. Cả hai đơn vị hành chính còn sử dụng chung nguồn nước và hệ thống thoát nước thải, qua đó tạo nên một lịch sử gắn bó lâu đời. Đặc biệt ở đây còn có một công trình rất độc đáo mang tên Thư viện và nhà hát opera Haskell Free. Nó được khánh thành vào năm 1904 bởi Martha Stewart Haskell, một góa phụ giàu có mang hai quốc tịch. Tòa nhà này được xây dựng với vật liệu cao cấp và ý tưởng độc đáo khi nằm ngay trên đường biên giới, với một vạch đen chạy dọc nhà sàn tượng trưng cho ranh giới, nhưng không phải để chia cắt mà để thể hiện tình hữu nghị giữa hai nước. Theo đó, người Canada có thể ra khỏi nước, đi bộ trên vỉa hè bên cạnh thư viện và bước vào cửa chính nằm về phía Mỹ mà không cần hộ chiếu. Ngay cả sau sự kiện 11 tháng 9, thư viện vẫn duy trì hoạt động xuyên biên giới. Tuy nhiên vào năm 2018, kẻ xấu đã tận dụng lỗ hổng ở đây để buôn lậu vũ khí, buộc các nhà chức trách phải tăng cường an ninh. Gần đây, dưới thời Tổng thống Trump, mối quan hệ giữa Mỹ và Canada trở nên căng thẳng và chính sách siết chặt biên giới đã ảnh hưởng đến thư viện Haskell. Bắt đầu từ tháng 10, người Canada muốn vào thư viện qua cửa chính sẽ phải nhập cảnh hợp pháp tại trạm kiểm soát gần đó. Vỉa hè dẫn đến thư viện cũng bị cấm sử dụng và người vi phạm có thể bị trục xuất. Vì vậy, một lối đi phụ mới từ phía Canada đang được xây dựng để khắc phục tình thế.
Chính quyền hai thị trấn Stansted và Derby Line cũng đang nỗ lực giữ cho thư viện mở cửa với hai bên và phản đối các hạn chế mà họ cho là quá đà và làm tổn hại tình hữu nghị xuyên biên giới vốn đã bền vững hơn một thế kỷ. Ngôi làng BB Plain với một nửa phần còn lại nằm trên đất Mỹ. Ở giữa hai bên là đường Canusa và cũng là biên giới quốc tế với một vạch vàng để thể hiện rõ ranh giới. Do vốn cùng chung lịch sử nên người dân của hai cộng đồng có mối quan hệ rất gần gũi. Nhưng vì vụ khủng bố 11 tháng 9 mà an ninh biên giới đã được thắt chặt và gây ra một vụ việc rất chéo ngoe. Phía cuối con đường Canusa là một ngôi nhà có cửa mở sang cả Mỹ lẫn Canada, với chủ nhà là ông Brian Dumoulin và bà Joan Dumoulin. Cặp vợ chồng mang hai quốc tịch này đã gặp không ít tình cảnh kỳ quặc khi sống trong một ngôi nhà có vị thế khác lạ. Thông thường, cả hai bên biên phòng đều biết rõ căn nhà đặc biệt ấy và không làm khó dễ, nhưng trong một lần, một sĩ quan biên phòng mới từ phía Canada nhìn thấy vợ chồng Brian cùng chị gái đứng trước cửa nhà, nơi họ tiến 5 mét vào đất Mỹ. Anh này đã yêu cầu gia đình phải báo cáo với trạm biên phòng Canada và họ mất tới 45 phút để giải quyết vụ việc khi sĩ quan mới gọi điện cho cấp trên. Sự cố đã khiến cho đôi vợ chồng từng cân nhắc giao bán căn nhà rộng hơn 650 m² với giá 109.000 đô la. Nhưng sau tất cả, vì tình yêu quê hương và thói quen sống giữa hai thế giới, họ đã quyết định tiếp tục gắn bó với ngôi nhà đặc biệt này. Một địa điểm nổi bật khác là đảo Province, nằm trên hồ Mefrem Magog. Điều đáng chú ý nhất là nó sở hữu hình dạng giống với đảo Đài Loan nhưng có quy mô khiêm tốn hơn nhiều, trong đó có 91%, tức là 28,2 ha thuộc về lãnh thổ của tỉnh Quebec ở Canada và 9% còn lại, tương đương với 2,8 ha thuộc về phía tiểu bang Vermont của Mỹ. Tại ranh giới giữa hai khu vực có một vết cắt rộng 5 m và dài khoảng 80 m, đi xuyên qua rừng và có thể coi đây là phần ngắn nhất của The Slash. Vào cuối thế kỷ 18, một người đàn ông tên là Martin Adam và vợ đã xây dựng một ngôi nhà trên đảo, nơi họ trồng lanh và rau. Hiện nay, hòn đảo thuộc về sở hữu tư nhân, với một cuộc săn bắn gà lôi được tổ chức hàng năm. Cũng nằm trên biên giới dài nhất thế giới là khu vực Akwesasne, nơi người Mohawk sinh sống. Trong đó Canada sở hữu khu bảo tồn Akwesasne số 15 và khu bảo tồn Akwesasne số 59, còn phía bên Mỹ là khu bảo tồn Mohawk St. Regis. Do nằm trên sông Saint Lawrence nên phần Akwesasne của Canada bị chia cắt về mặt địa lý. Riêng khu vực đảo Cornwall được kết nối với cả đất liền ở phía Bắc và phía Nam thông qua hai cây cầu. Còn lại các khu vực khác của xứ sở Lá Phong đều phải di chuyển bằng thuyền, điển hình là bán đảo Kanatakon, gắn liền với tiểu bang New York của Mỹ nhưng lại là lãnh thổ của tỉnh Quebec thuộc Canada. Trong khi ở Seas 90, do khu vực phía đông không có người ở nên cũng không có cây cầu nào bắc qua sông Salmon và người dân phải đi xe vòng về phía nam nếu muốn kết nối với lãnh thổ Canada. Mặc dù bị chia cắt bởi một đường biên giới quốc tế, người Mohawk ở đây coi mình là một cộng đồng. Họ duy trì các lực lượng cảnh sát riêng biệt do các vấn đề về quyền tài phán và luật pháp quốc gia. Các chính quyền bộ lạc được bầu ở phía New York và Canada, cùng với những tù trưởng truyền thống của Akwesasne thường làm việc với nhau như một hội đồng ba bên liên quan đến các lĩnh vực cùng quan tâm, ví dụ như đàm phán giải quyết các yêu sách về đất đai về chính quyền quốc gia tương ứng. Bên cạnh các hoạt động truyền thống, người da đỏ ở Akwesasne cũng đã phát triển kinh tế thông qua việc mở sòng bạc vào năm 1991. Nó hiện có diện tích 13.000 m² với hơn 1.800 máy đánh bạc và 30 trò chơi trên bàn. Nơi đây cũng bao gồm một khách sạn 7 tầng với 150 phòng, cùng với hồ bơi trong nhà được sưởi ấm, bồn tắm nước nóng, trung tâm thể dục, spa và nhà hàng. Điều đáng nói là tội phạm đã tận dụng Akwesasne để làm ăn phi pháp. Việc các con sông ở đây đóng băng vào mùa đông cũng góp phần tạo ra lối tắt cho người Mohawk vượt qua biên giới quốc tế. Từ đó những kẻ buôn lậu cũng xuất hiện với các sản phẩm chính là rượu, thuốc lá, ma túy và cả buôn người. Nhưng do chính phủ không cung cấp đủ ngân sách nên việc phòng chống tội phạm diễn ra rất khó khăn. Dù vậy thì vào tháng 3 năm 2006, khu bảo tồn Mohawk St. Regis đã được Văn phòng Dịch vụ Pháp lý thuộc Cục các vấn đề của người da đỏ trao tặng khoản tài trợ 263.000 đô la để chống lại việc sử dụng ma túy, tội phạm bạo lực, buôn lậu ma túy và người. Từ đó tình trạng buôn lậu đã suy giảm. Ngoài ra, Mỹ và Canada còn có 6 cảng hàng không nằm trên biên giới, lần lượt từ Tây sang Đông là sân bay Harvey Field State, sân bay quốc tế Weston, sân bay quốc tế Cort Ross, sân bay biên giới Coronac Scobey, sân bay International Peace Garden và sân bay biên giới Pinnipie Creek. Nhìn chung, đây đều là những cơ sở với quy mô nhỏ. Trong đó nổi bật nhất là sân bay biên giới Pinnipie Creek. Đường băng của nó dài khoảng 1 km và phần lớn nằm ở phía Mỹ, trong khi một phần đường lăn
lối di chuyển của máy bay ở giữa đường băng và bãi đỗ lại nằm ở trong lãnh thổ Canada, khiến cho việc vận hành hàng ngày phải dựa vào sự phối hợp song phương chặt chẽ. Tại đây cũng có trạm hải quan ở cả hai phía, cho phép máy bay nhỏ có thể nhập cảnh hợp pháp vào Mỹ hoặc là Canada ngay tại sân bay và không cần rời khỏi cơ sở. Do đó, đây là sân bay hiếm hoi mà hành trình xuyên biên giới chỉ kéo dài vài trăm mét. Do không có tháp điều khiển, sân bay này vận hành với một thiết kế tối giản nhưng đầy biểu tượng. Mỗi năm, nơi đây phục vụ khoảng 3.000 chuyến bay, tức là trung bình 250 chuyến mỗi tháng. Tuy nhiên, theo thời gian, cơ sở hạ tầng đã xuống cấp nghiêm trọng và cần tới 3,8 triệu đô la để trùng tu. Vì ngân sách địa phương không thể kham nổi, nên Pinnipie Creek đã buộc phải đóng cửa vào ngày 27 tháng 12 năm 2024. Dẫu vậy, vẫn còn 5 địa điểm khác để du khách có thể trải nghiệm cảm giác cất và hạ cánh tại sân bay ở trên biên giới. Những vùng đất kỳ lạ. Đầu tiên phải kể đến đảo Campobello, một phần của tỉnh New Brunswick thuộc Canada. Tuy nhiên, kết nối duy nhất của nó với đất liền lại là cây cầu Franklin Delano Roosevelt với điểm đến phía nam là thị trấn Lubec thuộc tỉnh Maine và cũng là vùng đất cực đông của nước Mỹ. Do vị trí gần gũi nên lịch sử của đảo Campobello gắn liền với xứ sở cờ hoa. Trong quá khứ, người dân ở đây thường xuyên buôn lậu hàng hóa đến từ Mỹ, nhưng nói dối chính quyền là đi tới Thụy Điển. Còn trong thời gian sau đó, cụ thể là từ thập niên 1880, doanh nhân James Roosevelt đã xây dựng một điền trang lớn ở đây và cứ mỗi mùa hè thì gia đình này lại tới đây nghỉ dưỡng. Trong đó có cả cậu con trai Franklin D. Roosevelt, người sau này nổi tiếng vì là tổng thống Mỹ duy nhất đắc cử 3 nhiệm kỳ. Hiện nay, điền trang của gia đình Roosevelt đã trở thành một công viên quốc tế, với Mỹ, Canada chia đều chi phí phát triển, vận hành và bảo trì. Bên cạnh đó, đảo Campobello cũng được kết nối với đất liền Canada bằng những chuyến phà, nhưng nó chỉ hoạt động vào mùa hè, bởi khi mùa đông đến, tuyến đường thủy này sẽ bị đóng băng, buộc người dân trên đảo phải di chuyển bằng đường bộ qua tiểu bang Maine của Mỹ. Trong đợt bùng phát dịch Covid-19 năm 2020, với việc qua lại biên giới trở nên khó khăn, cư dân Campobello đã kêu gọi xây dựng một tuyến đường bộ trực tiếp đến New Brunswick. Tuy nhiên khi đại dịch lắng xuống, thì kế hoạch ấy cũng rơi vào im lặng. Còn ở tiểu bang Vermont của Mỹ, thị trấn Albert là một bán đảo nằm gần hồ Champlain. Nó được kết nối trực tiếp với đất liền Canada, nhưng lại bị ngăn cách với phần còn lại của Mỹ bằng nước. Nếu như trong quá khứ, cư dân ở đây sử dụng thuyền để đi tới các khu vực khác của Vermont, thì giờ đây họ có thể di chuyển bằng xe hơi khi bán đảo Albert có tới 3 cây cầu lớn, đó là cầu Rouse's Point ở phía tây, cầu Albert Swanton ở phía đông và cầu North Hero ở phía đông nam. Ngoài ra, nó cũng được kết nối với đảo Lamotte ở phía tây nam. Một điểm thú vị khác tại thị trấn này là Province Point. Nó nằm ở phía nam vĩ tuyến 45 độ thuộc về Mỹ nhưng lại gắn với Canada. Nhưng do diện tích rất nhỏ, chỉ khoảng 1 hectare và cũng không có cư dân sinh sống, nên nơi đây rất ít được nhắc tới. Di chuyển tới hồ Wood thuộc tiểu bang Minnesota của Mỹ, có một mảnh đất nhỏ được gọi là Elm Point. Nó nằm ở phía nam vĩ tuyến 49 độ và cách biệt với phần còn lại của đất nước nhưng lại nối liền với Canada. Dù vậy thì do kích thước nhỏ và không có cư dân sinh sống nên nơi đây cũng không phải là một vấn đề lớn. Ngược lại thì Northwest Angle lại là một câu chuyện khác. Với diện tích hơn 302 km2 và dân số chỉ vỏn vẹn 119 người, vùng đất nhỏ bé này nằm lọt thỏm ở phía bắc tiểu bang Minnesota. Điều đáng chú ý là nơi đây có phần lớn dân số là người da trắng, nhưng lãnh thổ chủ yếu thuộc khu vực bảo tồn người da đỏ Red Lake. Mọi chuyện trở nên phức tạp vào năm 1997 khi các quy định hạn chế đánh bắt cá khiến cho nhiều cư dân địa phương cảm thấy bị bóp nghẹt sinh kế. Trong một bước đi gây sốc, một số người đã đề xuất rời bỏ Mỹ để gia nhập Canada. Vào năm sau, đại diện Mỹ khi đó là Colin Peterson đã đưa ra một dự luật gây tranh cãi, cho phép cư dân Northwest Angle tự bỏ phiếu quyết định việc ly khai. Ý tưởng này khiến cho các nhà lãnh đạo của khu bảo tồn người da đỏ Red Lake tỏ ra phẫn nộ bởi vì họ không được tham vấn, dù phần lớn đất đai nằm dưới quyền quản lý của họ. Trước tình hình căng thẳng leo thang thì kết quả cuối cùng là một sự thỏa hiệp, với các quy định đánh bắt cá trên hồ Wood đã được điều chỉnh và đồng bộ hóa giữa các bên, qua đó tạm thời dập tắt làn sóng đòi ly khai ở điểm cực bắc kỳ lạ của nước Mỹ. Nằm tại phía tây nước Mỹ là Point Robert, một địa điểm nằm trên bán đảo Sawasen. Do nằm ở phía nam vĩ tuyến 49 nên nơi này tuy thuộc về Mỹ nhưng lại gắn liền với Canada về mặt địa lý. Với vị trí độc đáo, cư dân trong vùng cũng có cuộc sống kỳ lạ khi mà hàng ngày đông đảo người dân Canada sống ngay phía bắc Point Robert
phải vượt biên để đi chợ và đổ xăng, bởi vì giá cả tại Mỹ rẻ bằng 1/3. Không ít thực khách của Canada cũng không ngại xuất ngoại để thưởng thức burger bò tái vừa, thứ không tồn tại ở Vancouver vì luật vệ sinh an toàn thực phẩm khắt khe. Point Robert còn an toàn đến lạ thường bởi an ninh biên giới nghiêm ngặt mà tỷ lệ tội phạm tại thị trấn này thấp hơn nhiều so với toàn tiểu bang Washington tận 3 lần. Dù có chất lượng cuộc sống tuyệt vời, thị trấn hoàn toàn tách biệt khỏi Mỹ này lại phải đối mặt với những khó khăn không nơi đâu có. Đơn vị hành chính hạt quản lý Point Robert chậm trễ trong cung cấp cơ sở hạ tầng, đến mức phải tốn 2 năm để lắp đặt một chiếc đèn giao thông. Kinh doanh cũng chậm phát triển, trừ mùa hè khi du khách du lịch từ Canada đổ xô đến đây. Với dân số 1.249 người, Point Robert có một bệnh viện, đồn cảnh sát, đồn cứu hỏa, thư viện, bến du thuyền và một trường tiểu học, nhưng lại không có tiệm giày, bác sĩ thú y hay là nha sĩ. Thị trấn có một ngôi trường đủ cho học sinh từ mẫu giáo đến lớp 3, do đó những em lớn hơn phải xuất ngoại để xuyên qua bán đảo Sawasen rồi vòng qua lãnh thổ của Canada để cuối cùng lại phải nhập cảnh ở Blaine thuộc Washington để đi học. Hành trình này kéo dài khoảng 40 phút chiều đi và 40 phút chiều về, với tổng cộng 4 lần xuất nhập cảnh. Với những học sinh sống ở Point Robert, xe buýt của trường học Blaine khởi hành từ lúc 6 giờ 25 sáng trước cả khi mặt trời mọc. Đặc biệt, trong đại dịch Covid-19, Point Robert đã mất đi 80% hoạt động kinh doanh và không có du khách nào ở đây. Nhưng ngược lại, nó được ca ngợi là nơi an toàn nhất để tránh virus corona do nơi này biệt lập với đất liền Mỹ và Canada cùng với số ca bệnh rất thấp. Có thể thấy, các vùng đất tách rời ở đây thường có kích thước rất nhỏ, nhưng Alaska lại là một ngoại lệ. Với diện tích lên tới 1.723.337 km², đây không chỉ là tiểu bang lớn nhất nước Mỹ mà còn là một mảnh ghép địa lý đầy kịch tính trong câu chuyện biên giới. Thuở ban đầu, vùng đất này từng là thuộc địa xa xôi của người Nga, nơi những thương nhân săn lung thú dựng nên các tiền đồn trải dài theo bờ Thái Bình Dương, với địa điểm quan trọng nhất là Sitka. Và chính vì những dấu ấn lịch sử ấy mà khu vực biên giới Tây Nam vẫn thuộc về tiểu bang Alaska của Mỹ, tạo thành một dải đất vươn dài xuống sát Canada. Vấn đề là địa hình ở đây cực kỳ phức tạp. Sự bào mòn mạnh mẽ của các dòng sông băng đã tạo nên vô số vịnh hẹp và rãnh sâu ăn vào đất liền, khiến cho nhiều khu vực của Canada dù rất gần Thái Bình Dương lại không hề có đường ra biển. Ví dụ như ở lãnh thổ Yukon thì khoảng cách tại Than George và đi Senchantment Bay lần lượt là 17 và 20 km. Thậm chí ở Tar Inlet, phần lãnh thổ thuộc tỉnh British Columbia còn chỉ cách mặt biển chưa đầy 2 km. Tuy nhiên, do địa hình đồi núi và sông băng nên các khu vực này không phải lối ra biển. Thay vào đó, Chilkoot Inlet mới là nơi sở hữu những cảng biển tốt như là Skagway và Haines. Vì vậy, các con đường tới Thái Bình Dương của lãnh thổ Yukon đều phải đi qua góc đông bắc của tỉnh British Columbia, vượt qua biên giới Canada-Mỹ để đến với bờ biển Alaska. Đầu tiên là đường cao tốc Klondike dài 708,4 km đi từ Dawson đến Skagway. Thứ hai là đường cao tốc Haines dài 238 km đi từ Haines Junction ở Canada tới Haines của Mỹ. Ngược lại, bản thân các địa điểm như là Skagway và Haines dù thuộc Mỹ nhưng chỉ có thể tiếp cận bằng đường bộ qua Canada. Và để đến được phần còn lại của Alaska từ đây thì người dân phải sử dụng hệ thống phà ô tô. Một ví dụ điển hình khác là thị trấn Hyder của Mỹ, nên nằm lọt thỏm giữa lãnh thổ Canada. Từ đây không có bất kỳ tuyến đường nội địa nào nối với phần còn lại của nước Mỹ và cách duy nhất để rời khỏi Hyder là đi ô tô qua Canada. Đây là một minh chứng rõ nét cho sự đan xen phức tạp giữa địa lý và biên giới chính trị ở vùng Tây Bắc Bắc Mỹ. Bên cạnh đó, biên giới hai nước còn có nhiều địa điểm trùng tên, ví dụ như hai thành phố Niagara Falls, một tại tỉnh Ontario của Canada, một tại tiểu bang New York của Mỹ, và cả hai đều được lấy tên từ một trong những thác nổi tiếng nhất thế giới. Tương tự như vậy, cũng có hai thành phố tên là Sault Ste. Marie, một thuộc tỉnh Ontario của Canada và một nằm tại tiểu bang Michigan của Mỹ. Hai bên được ngăn cách bởi sông St. Mary's, cũng là nguồn gốc cho cái tên chung. Riêng tại Maine, thị trấn Madawaska nhỏ bé, nằm ngay bên quận Madawaska của New Brunswick rộng lớn hơn, và cái tên này trong ngôn ngữ bản địa có nghĩa là nơi dòng sông chia tách. Ngoài ra, ở phía nam tỉnh Saskatchewan thuộc Canada, có một thị trấn nhỏ tên là North Portal, có nghĩa là cổng phía Bắc. Đó là vì vị trí của nó nằm về phía bắc thành phố Portal thuộc tiểu bang Bắc Dakota của Mỹ. Nơi này đóng vai trò quan trọng trong giao thương biên giới khi cả tuyến đường bộ và đường sắt đều đi qua đây. Có thể thấy, quan hệ Mỹ-Canada vốn ổn định suốt hơn một thế kỷ, nhưng vào ngày 3 tháng 3 năm 2025,
Tổng thống Donald Trump bất ngờ tuyên bố không công nhận Hiệp ước Biên giới năm 1908 và muốn đàm phán lại ranh giới giữa hai nước mà không nêu rõ lý do. Ông cũng đề cập đến việc xem xét lại các thỏa thuận chia sẻ sông Hồ chung. Phát ngôn trên đã khiến cho phía Canada lo ngại sâu sắc, nhất là khi ông Trump bóng gió về việc Canada có thể trở thành tiểu bang thứ 51 của Mỹ. Tuy chưa có hành động cụ thể, nhưng quan hệ song phương đang xấu đi rõ rệt và việc kiểm soát dọc biên giới ngày càng bị siết chặt. Vậy các bạn nghĩ sao về vấn đề này? Hãy để lại bình luận bên dưới nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.